Chào các bạn, rất vui được gặp lại các bạn. Hôm nay thì mình xin giới thiệu với các bạn cái bộ hàn khò mới của mình. Như các bạn thấy ở trên màn hình này, đây là cái hộp của sản phẩm. Cái sản phẩm này thì đến từ cái thương hiệu là GCD các bạn ạ. Cái mã sản phẩm là 8898. Đây thì không ghi cái tên thương hiệu luôn các bạn ạ. Bây giờ mình sẽ mở hộp cho bạn coi ở bên trong của cái bộ sản phẩm này nó có gì nha. Đây là cái phiếu bảo hành cũng như là cái check cái sản phẩm chính hãng các bạn của GCD. 4 con ốc để bắt lên tường này, ba cái đầu để thổi khí nóng này. Ba cái đầu này thì có ba cái kích thước khác nhau. Do tùy vào cái mục đích sử dụng của chúng ta thì chúng ta sẽ thay những cái đầu nó phù hợp. Đây là một cái khay để đỡ cái mỏ hàn các bạn. Tấm bọt biển rất là to nha các bạn. Trông khá là xinh xắn các bạn, bóng loáng rất là đẹp. Dây điện các bạn, dây nguồn. Bây giờ là chúng ta sẽ đi tới cái phụ kiện tiếp theo các bạn. Đây có cái hộp khá là lớn này. Ở đây thì chúng ta sẽ có một cái tay hàn các bạn. Đây là cái tay hàn của GCD các bạn. SD Shape, tính năng chống kiểu chống giật thì các bạn, khá là đẹp luôn nha các bạn. Bây giờ mình và các bạn sẽ xem thử cái típ hàn này nó có gì không nha. Mình xoáy ra thử nào. Đây là cái đầu hàn này các bạn. Còn đây là cái vật liệu da nhiệt làm bằng gốm này. Cái này chắc nó không tháo được các bạn. Cái này thôi để mình lúc nào mình sẽ nghiên cứu sau. Nếu như bạn nào biết về cái này thì có thể chia sẻ thêm nha. Mình thấy nó cái típ hàn này nó cũng hơi khác các bạn ạ. Ở clip trước thì mình có chia sẻ cùng bạn cái bộ hàn khò của KSG này. Thì cái típ hàn này các bạn, cái típ hàn này nó khác cái loại kia. Lần trước mình có một cái bộ này thì mình cũng đã review cùng các bạn rồi. Thì cái bộ này nó chỉ có mỗi cái típ hàn này thôi. Hiện tại thì cái công việc của mình cũng hay phải sử dụng đến những cái thiết bị linh kiện điện tử mà nó sử dụng cái chip dán các bạn. Bởi vậy thì một cái tay hàn nó không đủ nên là mình mua thêm cái bộ này. Cái bộ sản phẩm này thì nó còn có thêm một cái tay khò này nữa các bạn. Cái tay khò này thì chúng ta có thể thao tác với các cái chip dán các bạn, nó sẽ thuận tiện hơn. Cái tay này cầm cũng khá là ôm tay như các bạn. Cái nhựa cũng rất là đẹp các bạn, rất là chắc chắn, hoàn thiện, nói chung là ổn các bạn. Cái giá của sản phẩm thì cũng khá là tốt các bạn. Cái bộ này nó chỉ có giá 32 đô thôi các bạn. Lát mình sẽ để link và cái mã giảm giá ở bên dưới phần mô tả của clip để các bạn có thể tham khảo nha. Đây, cái đầu mình sẽ lắp vào đây nữa các bạn. Rất là chắc chắn nha các bạn. Các bạn để ý này, ở đây hãng người ta có làm một cái chỗ này các bạn, hai cái gờ nhỏ nhỏ ở đây này. Bởi vậy là khi chúng ta ấn vào nó rất là chắc chắn nha các bạn. Bây giờ mình sẽ bỏ cái này qua một bên, chúng ta sẽ đi tới cái nhân vật chính ngày hôm nay nha. Đây là cái nhân vật chính của chúng ta các bạn. Các bạn có thể thấy này, bộ hàn khò GCD 8898 rất là đẹp đúng không? Hoàn thiện rất là cao cấp các bạn. Bạn thấy cái lớp nhựa của sản phẩm rất là đẹp. Và cái kích thước của sản phẩm này cũng rất là nhỏ gọn như các bạn. Nó nằm gọn trong lòng bàn tay của mình này. Ở đây mình có một non coca, mình so sánh kích thước cho bạn coi. Rất là nhỏ đúng không ạ? Rất là thuận tiện, nó sẽ không chiếm quá nhiều cái không gian làm việc của chúng ta. Ở đây thì có hai cái cổng các bạn. Hai cái cổng này thì một cổng để gắn cái tay hàn và một cổng để gắn cái máy khò. Đây là cái giá treo các bạn. Các bạn có thể treo lên tường. Ở lúc trước ấy thì các bạn thấy là mình có 4 con ốc đấy. 4 con ốc thì chúng ta sẽ bắt vào đây này. Chúng ta sẽ bắt lên tường. Sau đó là chúng ta gắn cái bộ này vào. Rất là tuyệt các bạn. Ở chỗ này để gác cái tay khò này. Đây, cái tay khò nhiệt thì chúng ta gác vào đây.
rất là đẹp đúng không? Đây là cái bộ của chúng ta này. Bây giờ mình sẽ cắm điện vào mình thử cho bạn coi nha, xem nó có gì hay ho ở cái bộ hàn kho này. Giá của nó thì rất là tốt rồi, các bạn thấy không, hoàn thiện rất là đẹp đúng không ạ, bóng loáng luôn. Mình rất thích cái thiết kế với hai cái công tắc riêng biệt cho hai cái tay hàn khò này các bạn. Chúng ta có thể bật hai cái tay hàn khò cùng một lúc, hoặc là bật từng cái tay hàn tay khò để nó tiết kiệm điện. Nó tùy thuộc vào cái công việc của chúng ta. Rất là tuyệt đúng không ạ? Bây giờ mình sẽ cắm điện, mình sẽ thử luôn cho các bạn coi nha. Mình đã cắm điện xong rồi, bây giờ mình sẽ bật thử cho bạn coi nha. Đây thì mình sẽ bật hai công tắc luôn một lúc này. Đây là cái công tắc phía trên là công tắc dành cho cái tay hàn này các bạn. Công tắc phía dưới cái màn hình bên này là cái công tắc cho cái tay khò này. Đây là cái màn hình của cái tay khò này các bạn. Còn đây là cái màn hình của cái tay hàn. Hãng sản xuất thì bố trí hai cái màn hình nó về hai bên của hai cái sản phẩm, nên là chúng ta rất dễ sử dụng như các bạn. Cái nhiệt độ tối đa của cái tay khò này là 480 độ C này. Và cái công suất hoạt động của nó là 750W. Cái lưu lượng khí nóng nó thổi ra là khoảng 150 lít trên một phút, rất là lớn đúng không các bạn? Và cái nhiệt độ nó sai số là cộng trừ 2 độ. Các bạn có thể bấm nút set ở đây này để chúng ta điều chỉnh cái nhiệt độ. Cái tay hàn này thì cái nhiệt độ tối đa là 500 độ C này, công suất là 80W. Còn cái nhiệt độ tối thiểu thì như nhà sản xuất công bố là 180 độ các bạn. Còn bên tay khò này thì nhiệt độ tối thiểu của nó là 100 độ. Bây giờ mình sẽ thử luôn cho các bạn coi cái tay khò này trước nha. Ở đây thì mình có mấy cái con IC, bây giờ mình sẽ thử cho bạn coi nha. Bạn thấy không, mình vừa nhấc cái tay khò này lên thì bắt đầu quạt nó bắt đầu nó thổi các bạn, bắt đầu có hơi nóng rồi đấy. Ở đây thì chúng ta có thể cài đặt cái lưu lượng gió như các bạn bấm một nút set này. Bạn thấy F10 không, các bạn có thể tăng giảm cái lưu lượng gió ở đây. F5 là cái mức gió nhỏ nhất, bạn nghe thấy cái quạt không, nó sẽ kêu êm hơn một chút. 10 mình sẽ bật lên 10 đi. Mình thường sử dụng cái mức gió cao nhất cũng như là cái nhiệt độ cao nhất để xả cái con IC nó nhanh hơn các bạn, nó tránh bị quá nhiệt. Rồi, bây giờ mình sẽ thử luôn cho các bạn coi nha. Đây mình thử vào cái con IC này. Rất là ngon các bạn, rất là ngọt. Thử đến con bên cạnh xem nào. Không kê nên là nó hơi khó lấy một chút. Ok, đây thử chiếc cái to này đi. Quá ngon các bạn ạ, rất là mượt luôn. Bây giờ mình gắn vào thử nha. Ngon luôn các bạn, rất là tuyệt vời, rất là chắc chắn các bạn, rất là nhanh. Rồi bây giờ mình sẽ để cái tay này xuống, chúng ta sẽ thử qua cái tay hàn nha các bạn. Bạn thấy không, khi chúng ta đặt vào cái giá đỡ này, cái nhiệt độ nó tự giảm các bạn. Khi nào cái nhiệt độ này nó giảm về cái mức thấp nhất thì cái này nó sẽ tự ngắt nha các bạn. Các bạn có thể thấy này, mình ở đây có một cái mối hàn rất là lớn. Bây giờ mình sẽ thử cho bạn coi nha. Bạn thấy không, nó chảy cả cái mối hàn ra rồi này các bạn, rất là nhanh nha. Đó, bạn nhìn này, rất là tuyệt đúng không ạ, hoạt động tuyệt vời các bạn. Bây giờ mình sẽ thử ở đây cho bạn xem nhá. Sẽ đặt cái thiếc vào đây xem nào.
Ok các bạn nhìn thế này, tiếng rất là ngấu nha các bạn. Rồi, cảm ơn các bạn. Thì hy vọng qua clip này các bạn có thể lựa chọn được cái sản phẩm nó phù hợp với nhu cầu sử dụng của bản thân. Ở clip sau nếu như mà có thời gian thì mình sẽ mở bên trong của cái bộ sản phẩm GCD 8898 này ra để cho các bạn coi cái nội thất của nó. Hẹn gặp lại các bạn ở trong các cái clip tiếp theo. Chào các bạn.